gặp chuyện cổ da đen thứ diện. Cặp này hoành gấp khoảng 50 á. Cao khoảng 2,5 m nha bạn. Cặp này mình thấy uống cũng đều đẹp. Da đen thứ diện. Da đen xưa, nuôi đen. Gốc khoảng 50 nha bạn. Cái gốc khoảng 50. Giải tàn tứ diện, địa chỉ là xưa. Cao khoảng 2,5 m nha. Giao lưu tại vườn. Anh em nào mua được ủng hộ. Giao lưu tại vườn. Hai cặp này thấy cũng đều nè, cũng đều đẹp nè, tương xứng. Về vô hai cái chậu cổ cổ nữa là ok. Da đen tứ diện, lá lớn nha bạn. Dòng này dòng lá lớn, lá lớn da đen, nuôi da đen, lá lớn nuôi da đen.